trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh và các anh hùng liệt sĩ, đoàn đại biểu đại diện cho gần 6.000 đồng bào các dân tộc thiểu số trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã dâng hoa, dâng hương, dành một phút mặc niệm với tất cả lòng thành kính để bày tỏ lòng biết ơn vô hạn với công lao của thế hệ đi trước, những người đã anh dũng hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân. 94 năm qua, kể từ khi có Đảng và Bác lãnh đạo, đồng bào các dân tộc thiểu số Việt Nam nói chung, nhân dân các dân tộc thành phố Đà Nẵng nói riêng, luôn phát huy truyền thống yêu nước, kiên cường dũng cảm trong đấu tranh cách mạng, luôn cần cù sáng tạo trong lao động sản xuất, đoàn kết thực hiện hiệu quả các chỉ tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của thành phố. Tưởng nhớ Bác, nhân dân các dân tộc thành phố nguyện đồng sức, đồng lòng, giữ vững khối đại đoàn kết toàn dân tộc, vững bước đi theo con đường mà Đảng, Bác Hồ và toàn dân tộc đã lựa chọn, độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.